Thượng tướng Võ Văn Tuấn, Phó Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam đã cho hay, sự việc vẫn đang được cơ quan chức năng xác minh làm rõ. Và tại những địa bàn khác nhau ở Yên Bái, Tuyên Quang thì người dân phát hiện vật thể lạ này trông như một viên đá tròn màu trắng có đường kính khoảng 30 cm. Ở Tuyên Quang thì người dân nói vật thể lạ hình cầu có đường kính từ 80 cho đến 100 cm nằm cạnh bờ suối. Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại kênh Giải Mã TV. Các bạn thân mến, thông tin về vụ việc hai vật thể lạ rơi xuống hai vùng đất Yên Bái và Tuyên Quang thì đã thu hút sự chú ý của rất nhiều người. Và có rất nhiều người đã tò mò và đồn đoán về nguồn gốc của hai vật thể lạ này. Có ý kiến lại cho rằng đây là phi thuyền của người ngoài hành tinh. Thế nhưng có nhiều ý kiến khác lại cho rằng đây là mảnh vỡ của vũ trụ bị nổ ở trên không trung. Và với những ý kiến trên thì có rất nhiều người tò mò, thậm chí là gây hoang mang lo lắng. Vậy thì để biết được hai vật thể lạ rơi xuống những vùng đất này là gì thì ngay bây giờ hãy cùng Giải Mã TV tìm hiểu trong video ngày hôm nay nhé. Việc vật thể lạ rơi xuống từ trên không trung thì không phải là một điều xa lạ. Vì trước đây đã có nhiều nước trên thế giới cũng đã có sự xuất hiện của các vật thể lạ rơi như ở Brazil hay là Mỹ. Và những vật thể hình cầu này rơi từ trên trời rơi xuống. Và ở Việt Nam cũng vậy, cũng đã xuất hiện có hai vật thể rơi vào thuộc hai tỉnh Yên Bái và Tuyên Quang. Một, phát hiện vật thể rơi ở Tuyên Quang. Khoảng 6 giờ 30 phút ngày 2 tháng 1, người dân thuộc khu vực thôn Nà Giang, xã Tân Mỹ, huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang nghe thấy tiếng nổ lớn và sau đó là một vật thể lạ rơi xuống khu đất trống gần bờ suối thuộc thôn Nà Giang. Vật thể hình cầu được người dân phát hiện tại thôn Nà Giang, xã Tân Mỹ, huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang. Và ngay sau khi phát hiện vật lạ thì người dân đã báo cáo lên chính quyền sở tại và nhận được tin báo thì công an xã Tân Mỹ đã báo cáo lên cấp trên để phối hợp phong tỏa hiện trường, bảo vệ không cho người dân tò mò tiếp cận đến gần nơi vật thể lạ. Cho đến trưa ngày 2 tháng 1, thông tin về vật thể lạ này vẫn chưa được làm rõ và cơ quan chức năng vẫn phong tỏa hiện trường. Theo như quan sát thì vật thể lạ có hình cầu, đường kính từ 80 cho đến 100 cm, trông giống như bom bi, vỏ bằng kim loại có núm ở hai đầu, trên thân có nhiều chữ viết nước ngoài và hiện tại chưa ai dám tiếp cận đến gần. Theo người dân thì trước khi vật lạ rơi xuống đất, trên bầu trời xuất hiện 3 tiếng nổ lớn và một số thông tin cho rằng đây là bình cung cấp oxy hoặc hydro lỏng để cung cấp nguyên liệu cho động cơ phản lực của tên lửa quân sự hay thiết bị không gian. Tuy nhiên thì thông tin này vẫn chưa được khẳng định. 2. Phát hiện vật thể rơi ở Yên Bái. Tương tự, cũng khoảng 7 giờ sáng ngày 2 tháng 1, tại xã Đồng Tân, huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái thì cũng có vật lạ rơi xuống khu vườn của một người dân trên địa bàn. Theo người dân địa phương thì vào thời điểm này họ nghe thấy tiếng nổ lớn kèm theo vệt sáng từ trên trời lao xuống khu vực vườn nhà bà Lợi ở thôn 1 xã Tân Đồng. Vật thể có hình cầu, dạng tròn đường kính khoảng 40 cm. Đại diện chính quyền xã cho biết vật thể lạ được tìm thấy có cấu tạo bằng kim loại, nặng khoảng 4 cho đến 6 kg và hiện tại thì vật thể này vẫn đang được thu giữ để điều tra. Theo như thông tin từ Thông tấn xã Việt Nam, sau khi nghe thấy tiếng nổ lớn, người dân đã cùng nhau đi tìm và tìm thấy một vật thể lạ tại vườn nhà bà Trần Thị Lợi ở thôn 1 xã Tân Đồng. Và tại hiện trường, vật thể lạ này trông như một viên đá tròn màu trắng đường kính khoảng 30 cm. Do hiếu kỳ, một số người dân đã bẩy vật thể này lên khỏi mặt đất, để lại một hố tròn sâu chừng 20 cm, nơi rộng nhất chừng 30 cm và ôm gọn lấy vật thể này. Sau đó thì người dân đã báo cáo với chính quyền địa phương để nắm bắt tình hình. Và ông Tạ Duy Trinh, Phó Chỉ huy trưởng Ban Chỉ huy Quân sự xã Tân Đồng đã cho biết, ngay sau khi nhận tin báo thì lực lượng dân quân và công an xã đã phong tỏa hiện trường và báo cáo cho huyện và cơ quan chuyên môn của tỉnh biết để xử lý. Và hiện nay thì lực lượng công binh Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Yên Bái đã có mặt và đưa vật thể lạ này về Ban Chỉ huy Quân sự huyện Trấn Yên để điều tra, nghiên cứu để làm rõ. Và theo thông tin ban đầu từ Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Yên Bái, vật thể đó bằng kim loại có đường kính 27 cm. 3.
Giải mã hai vật thể lạ rơi xuống Yên Bái và Tuyên Quang. Vật thể lạ rơi tại Yên Bái và Tuyên Quang được làm bằng nhôm, hợp kim và không có chất nổ kèm theo. Và trao đổi với phóng viên Dân trí chiều 3 tháng 1 thì Bí thư Tỉnh ủy Yên Bái ông Phạm Duy Cường đã khẳng định, theo báo cáo, giải mã ban đầu của lực lượng quân đội là hai vật thể lạ không có chất nổ kèm theo và được chế tạo bằng nhôm hợp kim. Và ông Cường cho biết thêm, hiện lực lượng quân đội đã tiến hành niêm phong và mang về đơn vị nghiệp vụ để tiến hành xác minh làm rõ. Theo ông Cường, thì xung quanh vấn đề hai vật thể lạ rơi tại Yên Bái và Tuyên Quang đã có nhiều thông tin đồn đoán hai vật thể trên là một bộ phận của vệ tinh nào đó sau khi hết thời gian hoạt động thì đã rơi xuống bề mặt trái đất. Tuy nhiên, đó mới chỉ là suy đoán, còn sự việc cụ thể thì vẫn cần phải chờ đến kết luận của cơ quan chức năng của Bộ Quốc phòng. Thượng tướng Võ Văn Tuấn, Phó Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam đã cho hay, sự việc vẫn đang được cơ quan chức năng xác minh làm rõ. Và tại những địa bàn khác nhau ở Yên Bái, Tuyên Quang thì người dân phát hiện vật thể lạ này trông như một viên đá tròn, màu trắng, có đường kính khoảng 30 cm. Ở Tuyên Quang thì người dân nói vật thể lạ hình cầu có đường kính từ 80 cho đến 100 cm nằm cạnh bờ suối. Và sau khi phát hiện sự việc thì người dân đã báo cáo với chính quyền địa phương để nắm bắt tình hình và hiện tại thì sự việc vẫn đang được cơ quan chức năng xác minh làm rõ. 4. Khó có thể xác định được chủ nhân vật lạ. Một số vật thể lạ hình cầu rơi xuống Yên Bái và Tuyên Quang dù không gây thiệt hại về người và tài sản, thế nhưng đã cảnh báo tình trạng rác thải vũ trụ gây nguy hại cho trái đất. Nhận định về vật thể lạ rơi xuống Yên Bái và Tuyên Quang trong những ngày qua, thì giáo sư Nguyễn Khoa Sơn, chương trình khoa học công nghệ vũ trụ nhà nước đã cho rằng đó có thể là bình chứa nhiên liệu của vệ tinh. Và theo giáo sư Nguyễn Khoa Sơn thì trên vũ trụ có hàng nghìn vệ tinh hoạt động. Một số sau khi hoàn thành nhiệm vụ rơi vào bầu khí quyển của trái đất sẽ bốc cháy, trong đó có vệ tinh lớn cháy không hết trước khi rơi xuống mặt đất. Tuy nhiên, thì vật thể rơi xuống Yên Bái và Tuyên Quang còn nguyên vẹn, chứng tỏ nơi có từ độ cao dưới 100 km và đây có thể là kết quả của một vụ phóng vệ tinh thành công. Và liên quan tới vụ việc thì Thượng tướng Võ Văn Tuấn, Phó Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam đã thông tin vật thể lạ hình cầu do Nga sản xuất nhưng rất khó để tìm ra chủ nhân thực sự của những vật thể này. Và các vật thể này có thể là bình đựng khí nén chuyên dụng của các tên lửa đẩy hoặc tàu vũ trụ. Khi hết hạn sử dụng thì chúng bị bỏ đi, bay lơ lửng trong không gian và khi có tác động của lực hút trái đất thì sẽ rơi xuống mặt đất. Và cũng theo Thượng tướng Võ Văn Tuấn, dù các vật thể lạ này rơi xuống không gây thiệt hại về người và tài sản, thế nhưng chúng có thể uy hiếp đến an toàn hàng không nếu chẳng may rơi chúng hay là va chạm với máy bay. Bộ Quốc phòng sẽ tổng hợp những thông tin về vụ việc báo cáo Ủy ban An ninh Hàng không Dân dụng Quốc gia để báo cho Tổ chức Hàng không Dân dụng Quốc tế, có thông báo đến các quốc gia đang có chương trình hoạt động nghiên cứu vũ trụ cẩn trọng hơn khi hủy bỏ các thiết bị đã qua sử dụng và đảm bảo an toàn hàng không và an toàn dưới mặt đất. 5. Nửa triệu vật thể lạ bao quanh trái đất. Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Anh Tuấn, Giám đốc Trung tâm Vệ tinh Quốc gia đã cho biết, Việt Nam thì chưa có thống kê các trường hợp vật thể lạ rơi xuống gây thiệt hại về người và tài sản. Thế nhưng trên thế giới, hiện tượng tương tự xảy ra nhiều bởi tình trạng rác thải vũ trụ đã ở mức báo động. Nhiều nước trên thế giới rất lo ngại thực trạng này, ước tính trên 29.000 mảnh rác vũ trụ có đường kính trên 10 cm đang trôi nổi trong không gian. Nếu tính cả những vật thể có đường kính dưới 10 cm thì con số này lên tới nửa triệu vật thể. Và các vật thể này nếu rơi xuống trái đất thì sẽ gây thiệt hại khó lường. Bởi vậy, các nhà khoa học trên thế giới từ nhiều năm qua đã và đang nghiên cứu các giải pháp để ngăn ngừa, giảm bớt hậu quả do rác thải vũ trụ gây ra. Và cũng theo Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Anh Tuấn, NASA, một cơ quan hàng không vũ trụ của Hoa Kỳ đã cho biết, những bức ảnh chụp từ vũ trụ cho thấy trái đất được bao quanh bởi lớp hỗn độn rác thải tồn tại song hành cùng các vệ tinh bay quanh quỹ đạo. Từ khi nước Nga phóng vệ tinh nhân đạo đầu tiên lên quỹ đạo vào năm 1957 đến nay thì hiện đã có khoảng 6.000 vệ tinh nhân tạo đang quay quanh trái đất. Và trong đó, Mỹ là quốc gia có số lượng vệ tinh nhiều nhất, có tới 400 vệ tinh bay chệch ra ngoài quỹ đạo và nó và nhiều vệ tinh đã không còn hoạt động. Nói về mối nguy hại của rác thải vũ trụ thì ông Phạm Anh Tuấn cho rằng do các vật thể trôi nổi di chuyển với vận tốc hơn 28.000 km/h, dù là những vật thể có kích thước cỡ nhỏ như hòn bi thì cũng tạo ra sức tàn phá lớn.
và khoảng 70% rác vũ trụ đang lơ lửng ở quỹ đạo thấp của trái đất, tức vùng không gian có độ cao 2.000 km. Thế giới đã từng ghi nhận nhiều vụ va chạm giữa rác thải và các vệ tinh gây thiệt hại rất lớn. Và với xác nhận hai vật thể trên thì các lực lượng chức năng cho biết đây không phải là vật thể lạ, không phải bom mìn hay vật liệu nổ, mà cũng không phải là thiên thạch. Đây chỉ là bình chứa oxy hay là hydro của một thiết bị trên không trung do bị trục trặc kỹ thuật nên đã rơi xuống. Vì vậy thì người dân không nên hoang mang và lo lắng về hai vật thể này. Và video đến đây là hết rồi. Các bạn có suy nghĩ gì sau khi xem xong video này? Hãy comment ý kiến của các bạn ở bên phía dưới bình luận nhé. Và nếu các bạn thấy video này hay thì đừng quên một like và share để ủng hộ cho Giải Mã TV. Và đừng quên nhấn nút đăng ký kênh, nhấn vào tín hiệu chuông để nhận thông báo mỗi khi Giải Mã TV ra những video mới nhất. Và bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.